Không em? Em dạo vẫn khỏe. Thế à? Vâng. Em hôm nay đi cùng ai đấy? Hôm nay em đi cùng em gái em. Chào anh. Chào em. Thế anh em ngồi uống nước đi. Vâng ạ. Anh. Thế à? Vâng anh. Thế em giờ đang công tác ở đâu ấy? Em cũng nghe anh trai của em kể nhiều về anh rồi. Đây rồi. Còn to đấy.
luôn. Ui, bị kẹp. Đây rồi.
bắn. Đây là 2 quả thì để thêm 2-3 quả nữa. Cây bưởi theo năm mình không về, cứ từ hồ có quả, nhiều quả thế nhỉ, cây rất là nhiều quả luôn. Mình hái về, ui, đã bị rơi, giờ tí mình nhặt, hái về mang đi bán.
Bà con mượn một lúc ạ. Nhẹ ơi, bánh đây bà nhẹ ơi. Bánh đây. À, có mua cua không à? Mua cua chắc bác hay kìa. Ngon lắm bà. Cua đá bà. Và hôm nay con đi Ô biết được đâu. Đi đó trẻ con cái. Cháu bán bao nhiêu tiền? này à? Nếu mà bà lấy thì nó để lại cho bà 60.000 ạ. Vâng. Cháu xin bà nhé. Vâng, bà để tí cháu lấy cái gì định cho bà được nhỉ? Vâng, thế bà bê thằng kia cũng được. Tí cháu, vâng, tí cháu lấy cái chợ giả bà cái này là được. Quả này. Lấy quả nào? Quả này đi. Em lấy 2 quả. Nhiêu anh nhỉ? 20.000. Anh xin nhé. Ở nhà anh đang không có túi em cầm được không? Rồi, cảm ơn em nhé. Mấy quả em ơi. Anh ơi, mười bao nhiêu đấy anh? 10.000 một quả em ơi. Cho em 2 quả ơi. Rồi em đây, em lấy quả nào thì em chỉ anh lấy cho. Em lấy 2 quả nào được anh lựa đi. Quả nào ngon anh lấy cho em với. Để anh chọn nhé. 20.000 em nhé. Vâng, em cảm ơn anh nhé. Rồi, anh cảm ơn nhá. Xin nhá. Cảm ơn. Liệu ôi cứng quá. Đấy, quả nhỏ. Bởi đây cháu bán có tiền một quả đấy. 10.000 một quả bà. Quả thế phần cho bà 3 quả nhé. Vâng, cháu chọn quả to nhất cho bà nhé. Mai bà lại ra mua tiếp nhé. Vâng, đây, con chọn quả to nhất cho bà. Bà ơi, của bà là 30.000 ạ. Vâng, con chọn quả ngon nhất cho bà. Bà gửi lại có tiền 30.000 nhá. Vâng, con xin bà nhá. Cảm ơn bà nhiều nhá. Vâng, có nào cháu ra đây là có bà ủng hộ cháu nhá. Vâng, mai có ra bà ủng hộ chục quả nữa. Vâng ạ, cảm ơn bà. Thế ngon là bà đã ủng hộ cho cháu nhiều. Vâng, vâng. Ba ơi. Bà ơi, ủng hộ cháu đi. 10.000. Chắc nhỉ, quả đẹp ngon. Vâng, Bao nhiêu một quả? 10.000 một quả, bây giờ có 4 quả thì cháu kỷ niệm cho bà một quả là cháu lên 30.000 thôi. 30.000 là một tất thế này. Vâng ạ. Vâng. Có túi không? Bà cho con xin một cái túi bà ơi. Vâng. Con xin cái túi xanh của bà nhé. Tiền lẻ hôm nay là giảm luôn thế này nhá. 30.000 đấy. Bà giả cho cháu tiền lẻ đi ạ, cháu 30.000. Đây, 30.000 nhá. Vâng, con xin bà nhá. Rồi, ok. Vâng. Chắc nhờ còn bưởi ngon đấy. Vâng. Chắc nhờ. Rồi, chị xin nhá. Vâng, cảm ơn bà nhá. Đây. Là bán được hết hàng rồi cháu ạ. Quay kia lấy cái chậu giả bà nữa. Rồi, rồi, nó giá.
Bà ơi con giả kê chậu cho bà nhá. Vâng, không tí cháu lại quên. Chào bà nhá. Bà ăn đi. Ăn đi. Mà bóc nó dốc vỏ lắm. Đây này. Nó không bị ấy, nó không bị he, ăn ngon. Dạ. Ngon thật. Tép to nấm nước. Ngon đó.
Ê, anh à, em đây. Lâu rồi còn nhớ em không? Em đồng đội cũ của anh này à? Nhìn quen quen nhỉ. À, anh nhớ em rồi. Em vào ngồi uống nước. Em à? Anh. Sao em biết đường đến đây? Vâng, lâu lắm Ôi rồi. dồi ôi, nhớ em Đấy, quá. Không em? Em dạo vẫn khỏe. Thế à? Vâng, vâng. Em hôm nay đi cùng ai đấy? À, hôm nay em đi cùng em gái em. Chào anh. Chào em. Thế anh em ngồi uống nước đi. Vâng ạ. Anh Vâng, vâng. ghế ra ngồi nhá. Đâu? Tôi không cần đâu. Là anh bê cái ghế ra anh em mình ngồi. Thế em ơi ngồi đây. Vâng ạ. Em đang thấy anh đang xây bếp à anh? Anh đang xây lại cái bếp ấy. Không thì Vâng. mưa gió nó hắt vào. Vâng. Chả mấy khi anh em đến chơi, anh chưa có cái gì, cái cốc để rót nước, anh lấy cái bát để rót nước uống thôi. Không sao đâu anh. Em nước đi. Em nước. Thế hai anh em chắc là cũng vất vả tìm đường đến đây ấy nhỉ? Em đến đầu làng người dân chỉ nhà anh ở trên này, xong em cứ thế lên đây thôi anh. Thế gia đình em khỏe không? Bố mẹ em chắc còn khỏe chứ? Có dạo này bố mẹ em ở nhà vẫn đi làm suốt vẫn khỏe. À thế à? Vâng. Thế là đây em gái của em năm nay học hết đại học chưa? Em đấy cũng ra trường được lâu rồi, giờ công việc cũng ổn định rồi anh ạ. Thế à? Vâng anh. Thế em giờ đang công tác ở đâu ấy? Em đang công tác ở trên Hà Giang. Giờ dạo này em xin về. Em cũng nghe anh trai của em kể nhiều về anh rồi. Hai anh em uống nước đi. Em mời anh uống nước nhé. Ừ. Nước suối đây mát nha anh nhỉ. Bởi anh cũng bắt nước từ trên khe về. À anh này, thực ra hôm nay em cũng đưa em gái em đến gặp anh để hai người làm quen. Em nói như vậy làm cho anh hơi bị bất ngờ đấy. Nhà anh ở đây đẹp thật đấy, còn yên tĩnh nữa. Anh ở một mình quen rồi. Ở đây nó rất là yên tĩnh. Khi anh cũng làm một căn nhà nho nhỏ, anh ở một mình ấy. Trời cũng gần tối rồi, tối nay hai anh em ăn cơm với anh nhỉ? Dạ vâng, em cảm ơn anh. Hôm nay chắc để dịp khác thôi anh ạ. Hôm nay nhà cũng có tí việc, phải về sớm tí anh ạ. Cố gắng hai anh em đến ăn cơm với anh. Để dịp khác anh. Vậy cũng được. Khi nào rảnh thì hai anh em lại sang đây ăn cơm với anh nhé. Vâng anh. Chắc chắn rồi anh. Hai anh em chúng em sẽ quay lại với anh. Nếu mà anh không chê em thì hôm nào em với anh trai em lại qua chơi với anh. Anh sẽ chờ hai anh em quay lại với anh nhé. Vâng, thế hẹn gặp lại anh sau. Thôi cũng muộn rồi, hai anh em và em cũng xin phép về anh nhé. Hôm Vâng. nào lại sang chơi với anh. Được. Ok, hôm nào lại sang chơi với anh nhé. Hai anh em về nhé. Hai anh em về nhé. Thế mời em về đây. Chào hai em.